Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay Handmade Kitty sẽ chia sẻ với các bạn cách làm một chiếc vòng tay hình bông hoa đơn giản như thế này. Và bây giờ các bạn sẽ cùng nhau thực hiện với Handmade Kitty nhé. Để bắt đầu, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một chiếc kẹp phai, hay còn gọi là một chiếc kẹp giấy như thế này, để chúng ta sẽ cố định sợi dây vòng. Tiếp theo, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 sợi dây lụa. Sợi thứ nhất có chiều dài là 90 cm. Và sợi thứ hai các bạn sẽ chuẩn bị cho mình có chiều dài là 200 cm. Và bây giờ thì các bạn sẽ cùng nhau thực hiện với Handmade Kitty nhé. Đầu tiên, các bạn sẽ sử dụng sợi dây có chiều dài là 90 cm và chúng ta sẽ gập đôi sợi dây lại cho mình. Sau đó, các bạn sẽ kẹp lại trên chiếc kẹp phai như thế này. Và như vậy chúng ta được 2 dây chính, và 2 dây này chúng ta sẽ gọi là 2 dây vòng. Tiếp theo, các bạn sẽ sử dụng sợi dây màu đỏ, chúng ta làm dây Tết. Và các bạn cũng sẽ gập đôi lại cho mình, lấy điểm giữa. Và lúc này, sợi dây Tết các bạn sẽ đặt dưới sợi dây chính của chúng ta như thế này. Và các bạn lưu ý cho mình, sợi dây phía bên tay trái chúng ta sẽ gọi là dây 1. Và sợi dây phía bên tay phải các bạn sẽ gọi là dây 2. Để tiếp tục mũi Tết thứ nhất, các bạn sẽ lấy dây 1 đặt lên trên sợi dây chính cho mình. Đặt lên trên 2 sợi dây chính. Và tiếp theo, sợi dây 2 này các bạn sẽ đặt lên sợi dây 1. Và chúng ta sẽ luồn xuống dưới sợi dây chính. Và lúc này các bạn đưa lên trên cho mình. Và như vậy, đây chính là mũi Tết thứ nhất. Lúc này, các bạn sẽ kéo cả 2 sợi dây lại cho mình. Như vậy, chúng ta được mũi Tết thứ nhất. Tiếp tục mũi Tết thứ hai. Mũi Tết thứ hai sẽ khác với mũi Tết thứ nhất. Các bạn lưu ý, chúng ta vẫn gọi dây phía bên tay trái là dây thứ nhất và dây phía bên tay phải là dây thứ hai. Mũi Tết thứ hai, các bạn sẽ lấy dây 1 đặt dưới sợi dây chính như thế này. Và tiếp tục dây 2 của chúng ta cũng sẽ đặt dưới sợi dây 1. Và sau đó thì các bạn sẽ vắt lên trên và luồn từ trên xuống dưới như thế này cho mình. Và chúng ta sẽ thít chặt lại. Như vậy, các bạn được mũi Tết thứ hai. Tiếp tục mũi Tết thứ ba. Mũi Tết thứ ba, chúng ta sẽ lấy dây 1 đặt lên trên sợi dây chính. Và tiếp tục dây 2, các bạn sẽ đặt lên sợi dây chính, sợi dây 1 như thế này. Và sau đó chúng ta sẽ luồn xuống dưới sợi dây chính.
và các bạn sẽ đưa lên. Và chúng ta cũng sẽ thít lại. Như vậy, chúng ta đang test mũi test thứ 3. Và mũi test thứ 3 chúng ta lặp lại giống như mũi test thứ nhất. Tiếp tục mũi test thứ 4. Mũi test thứ 4 chúng ta sẽ lặp lại giống như mũi test thứ 2. Và lúc này sợi dây 1 các bạn sẽ đặt dưới sợi dây chính của chúng ta. Và sợi dây thứ 2 các bạn cũng sẽ đặt dưới sợi dây 1 như thế này. Sau đó chúng ta sẽ vắt lên trên qua hai sợi dây chính và luồn xuống dưới. Sau đó thì các bạn cũng sẽ thít chặt lại cho mình. Như vậy chúng ta được 4 mũi test. Và mũi test thứ 5 chúng ta sẽ lặp lại giống như mũi test thứ nhất và thứ 3. Các bạn sẽ đặt lên trên sợi 1, các bạn đặt lên trên sợi dây chính. Và sợi dây thứ 2 các bạn cũng đặt lên trên sợi dây 1. Sau đó chúng ta luồn xuống dưới sợi dây chính và đưa lên. Và lúc này các bạn cũng sẽ thít chặt lại cho mình. Như vậy các mũi lẻ 1, 3, 5 và 7, 9, các mũi tiếp theo các bạn sẽ test giống nhau. Các mũi lẻ các bạn sẽ test giống nhau. Và tiếp theo mũi test thứ 6 chúng ta sẽ lặp lại giống như mũi test thứ 2, thứ 4. Sợi dây 1 các bạn sẽ đặt dưới sợi dây chính. Và sợi dây thứ 2 chúng ta cũng đặt dưới sợi dây 1. Sau đó các bạn vắt lên trên sợi dây chính và luồn xuống dưới như thế này. Như vậy các bạn được mũi test thứ 6. Các mũi test chẵn tiếp theo sẽ giống như mũi test thứ 2, thứ 4, thứ 6. Thì các mũi chẵn như 8, 10, 12 các bạn sẽ test giống như mũi test thứ 2, thứ 4, thứ 6 cho mình. Và cứ lần lượt như vậy các bạn sẽ test dây vòng cho mình. Sau khi các bạn đã test được dây vòng có chiều dài từ 5 đến 6 cm như thế này thì chúng ta sẽ tiến hành test bông hoa ở giữa. Để bắt đầu test bông hoa, các bạn sẽ đặt dây 1 và dây 2 đối diện nhau cho mình như thế này, tạo thành một vòng tròn. Và các bạn sẽ lấy dây vòng tách dây ra cho mình. Từng dây một các bạn sẽ test mũi test như thế này. Các bạn sẽ luồn dây vòng xuống cho mình. Và dây vòng thứ hai cũng tương tự. Và lúc này thì các bạn cũng sẽ kéo dây lại cho mình.
các bạn sẽ thít chặt lại cho mình. Và tiếp tục các bạn sẽ lấy dây thứ nhất này chúng ta làm dây chính, và các bạn sẽ tết cho mình mũi tết đầu tiên. Tiếp tục mũi tết thứ hai tương tự. Và dây bên đối bên chúng ta cũng sẽ tết tương tự cho mình 2 mũi tết. Dây màu đỏ các bạn sẽ sử dụng làm dây chính, và dây màu xanh các bạn sẽ sử dụng làm cánh hoa là dây tết. Và tiếp tục lúc này các bạn sẽ đặt 2 dây vòng của chúng ta, 2 dây màu đỏ đối diện nhau như thế này. Các bạn sẽ tết cánh hoa cuối cùng để chúng ta được bông hoa thứ nhất. Như vậy chúng ta đã được bông hoa thứ nhất. Để tiếp tục bông hoa thứ hai thì chúng ta cũng sẽ làm tương tự. Các bạn sẽ sử dụng dây màu đỏ chúng ta làm dây chính, và dây màu xanh các bạn sẽ sử dụng làm dây tết. Và các bạn cũng sẽ tết cho mình là 2 mũi tết. Dây đối diện các bạn cũng sẽ tết tương tự. Và lúc này chúng ta cũng sẽ tết cánh hoa cuối cùng để kết được bông hoa thứ hai. Các bạn sẽ thít dây khít lại cho mình. Và như vậy chúng ta đã được bông hoa thứ hai. Tiếp tục bông hoa thứ ba chúng ta cũng sẽ làm tương tự. Và cuối cùng chúng ta sẽ kết cánh hoa cuối cùng để tạo được bông hoa thứ ba.
Và lúc này chúng ta đã được ba bông hoa. Và phần còn lại chúng ta sẽ test phần dây vòng. Dây vòng các bạn sẽ test giống như phần trên như thế này cho mình. Đầu tiên chúng ta cũng sẽ test giống như mũi test đầu tiên. Và cứ lần lượt như vậy, các bạn sẽ test hết phần dây vòng cho mình. Kết thúc dây vòng, chúng ta được chiếc vòng hoàn chỉnh như thế này. Ở đây, phần nút thắt dây như thế này, mình có hướng dẫn ở một số video, mình sẽ chia sẻ với các bạn theo đường link phía bên dưới. Và như vậy, đây chính là sản phẩm hoàn thiện của chúng ta. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chúc các bạn thành công.